Chào các bạn. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thông tin về cái lễ hội kèn nhé. Lễ hội này thường tổ chức ở West Seattle, tức là phía tây của Seattle đấy. Hàng năm ấy thì nó được tổ chức vào mùa xuân hoặc là mùa hè, đầu mùa hè. Những người mà đến đây thổi kèn ấy đều là làm volunteer hết. Họ đến đây họ biểu diễn là miễn phí để phục vụ cho cộng đồng. Cái lễ hội kèn này là phần của văn hóa toàn cầu của cộng đồng, những cái ban nhạc, những cái nhóm người mà biểu diễn ở trên đường phố mà cũng được rất là phổ biến. Được diễn ra trong 3 ngày và nó gồm 25 ban nhạc đến đây để chiêu vui với nhau.
các bạn có một cái chút khái niệm về cái Honk Fest. Thế nếu các bạn cứ muốn tham gia thì các bạn cứ lên mạng này là tìm cái thông tin Honk Fest West, tổ chức ở Seattle hàng năm, thường là từ cuối mùa xuân cho đến đầu mùa hè là họ được tổ chức, thì đều là miễn phí hết. Thì cũng mong là các bạn nếu mà cảm thấy thích thú thì thu xếp thời gian đến dự cái buổi Honk Fest này, rất là thích, thú vị lắm các bạn ạ. Cảm ơn các bạn, tạm biệt các bạn nha. Dự 2 năm liền cái lễ hội kèn này, năm 2018 và năm 2019, cực kỳ vui các bạn ạ. Nếu mà các bạn yêu thích cái môn kèn này thì các bạn nên sắp xếp thời gian để tham dự.